Rồi, hôm nay mình có con xe AB nhá. Thì hiện tượng bị rồ ga ha. Thì xe thì mới bị 2 ngày. Thì mình sẽ đè nổ để cho các bác cùng gọi là tham khảo ha. Đây. Đó, mình nhích ga lên một tí em. Nó tự nó rồ lên là mình không có làm gì ha. Rồi. Đó. Thì mình bóp phanh một tí thì nó thụt xuống này. Đấy, nó lại bành lên này. Đó. Đó. Thì lúc mà mình bóp phanh ấy, nó khựng xuống một tí nhưng xong rồi nó lại bành lên. Thì bây giờ là mình sẽ kiểm tra qua cái sợi dây ga này ha. Thì nó có bị kẹt không. Đó. Nhưng mà mình cảm thấy cái dây ga này nó hơi căng ha. Đó. Rồi thì bây giờ là mình sẽ tháo con ốc này ra. Tháo con ốc chỉnh gió này ha. Đó. Kiểm tra nó. Nói chung là cũng nếu như nhìn bên ngoài là cũng là bẩn á, thì mình nghĩ khả năng họng ga này lâu rồi chưa vệ sinh. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành là vệ sinh họng ga. Nhưng mà mình thấy cái dây ga này là hơi căng rồi. Đó, nó không có hồi kịch cái con ốc ở bên dưới. Vừa với cái đèn thì cái con ốc bên dưới kìa. Đó nhỉ. Mình cài cái đèn này ha. Đây, cái con ốc dưới này. Đây nè. Đó. Thì cái quả ga này cái bát ga này nó phải chạm được cái con ốc ở mặt bên kia cơ. Đó, nhưng ở bên này nhìn nó quay nó dễ thì mình chỉ ngay cái đầu ốc này. Đây là cái đầu sau thôi, còn đầu trên thì nó ở bên này cơ. Đó, nó không có chạm ha. Thì cái dây ga này là nó đang bị treo ga rồi. Đó. Thì mình tiện là mình tháo vệ sinh lại thôi. Đằng nào tháo đến đây rồi ha. Thì giờ mình sẽ tiến hành tháo vệ sinh. Và rồi thì mình đã tháo ra đến đây thì mình kiểm tra ngay cái gioăng này ha. Thì cái gioăng này đa số là nếu mà xe trên lâu năm thì nó sẽ bằng ha. Nhưng mà nó cũng không có bị rồ ở đây là mấy đâu, ít lắm. Nhưng mà tí nữa mình tháo cậy cái gioăng này ra và mình cho một ít keo vào đây ha. Gọi là làm nó chắc cú luôn. Nhưng mà cái dây ga này mình thấy nó kém rồi. Ở đoạn dưới bên kia là nó đang bị mục rồi. Đó, nhưng mà mục thì mình kéo cái sợi này nó vẫn rất chi là êm. Mỗi tội là cái sợi nó đang căng thôi, đang căng thì lúc nào nó cũng lôi cái họng ga này nó kéo lưng lửng ấy. Nó không có hồi về. Đó. Rồi giờ mình sẽ tháo rời hẳn ra ha. Rồi đây là lúc mình tháo rời ra. Thì mình quay ở đây này. Thì quay vừa nãy là nó rất là khó đúng không? Thì bây giờ mình tháo rời ra, mình đẩy ý đây. Và đẩy ý ở đây. Đó. Ở cái viền mép này. Đó, nó có bị kiểu như là hở không? Nhưng mà cái dây ga vừa nãy thì nó đã bị hỏng rồi. Thì còn lại cái họng ga này thì nó cũng bị bẩn nữa. Đó, rất chi là bẩn. Thì nếu như bên ngoài ấy, thì nó còn đóng cả sét một cục ở đây cơ. Một cái viền này. Đó, thì sét như thế thì đến lúc mà vặn ga nhích lên, mình sử dụng lâu ngày nhích lên một tí thì đến lúc hạ xuống những cái cục mà kiểu như gọi là sét á, thì nó kẹt vào đấy, nó gây ra hở này. Thứ nhất là nó hở này. Cái thứ hai nữa là cái dây ga này nó cũng kém. Đó. Thì là cái con ốc ấy mình vừa bảo ấy là đóng nó phải kịch ấy thì nó phải mở ra. Đó, thì nó chạm vào cái đầu ốc này. Nó phải chạm được cái đầu ốc này, kịch vào. Đó, thì nó không bị òa ga, nhưng mà cái dây ga vừa nãy là nó bị hở một ít. Nó hở tầm quãng độ 1 ly này. Thì ở đây nó cũng hở ga luôn, cũng hở ánh sáng luôn. Đó. Đâm ra nó gây ra hiện tượng là òa ga. Đó. Cái bệnh này nó nằm ở cái chỗ, thứ nhất là cái mép này, cái thứ hai là cái sợi dây. Đó. Cái mép này là nó bị bẩn.
Đó, mở lên xong rồi cái bẩn nó lại nằm chèn vào kiểu như rãnh súp báp ấy. Đó. Đó, thì cái họng ga này bị vào ga thì nó nguyên nhân nó chỉ có sợi dây và cái đồng tiền này thôi, chả có gì cả. Đó. Ok thì mình vệ sinh.